Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào câu chuyện về một ngọn lửa. Không phải ngọn lửa bình thường đâu ạ, mà là ngọn lửa sinh học đang âm ỉ cháy trong khoảng 37.000 tỷ tế bào của cơ thể chúng ta. Cứ hình dung như là những nhà máy điện siêu nhỏ ấy, gọi là ti thể ấy. Chính chúng đang tạo ra năng lượng, tạo ra sự sống. Vâng, và tâm điểm của cuộc khám phá hôm nay chính là Otto Warburg. Ông là một nhà khoa học người Đức đã dành gần như cả đời mình để tìm hiểu bản chất của cái ngọn lửa tế bào đó. Chúng ta sẽ dựa vào các trích đoạn từ cuốn sách Otto Warburg và khí đạo Himalaya, tập 1, Người đàn ông và ngọn lửa, để cùng tìm hiểu kỹ hơn về con người ông này, rồi những khám phá khoa học phải nói là gây chấn động của ông, cái di sản ông để lại và cả một mối liên hệ khá là bất ngờ với những khái niệm năng lượng cổ xưa nữa. Nghe hấp dẫn quá. Vậy bắt đầu với Otto Warburg đi ạ. Ông sinh năm 1883, đúng không ạ? Nên là ông lớn lên trong môi trường rất coi trọng học thuật. Việc ông có tới 2 bằng tiến sĩ hóa học và y học thì cũng không quá lạ. 2 bằng tiến sĩ luôn, nhưng nghe nói cuộc đời ông còn nhiều khúc quanh đáng kinh ngạc hơn thế nữa. Chính xác. Một trong những khoảnh khắc mà có thể gọi là định mệnh ấy là vào năm 1918. Lúc đó thì chiến thứ nhất đang hồi khốc liệt. Warburg khi đó lại đang là một sĩ quan kỵ binh rất tinh nhuệ nhé, ngoài mặt trận. Thì ông ấy nhận được một lá thư khá đặc biệt. Thư từ ai ạ? Giữa lúc chiến tranh như vậy. Người gửi không ai khác chính là Albert Einstein. Einstein ạ? Ông ấy viết gì cho một sĩ quan kỵ binh vậy? Einstein cùng với nhiều trí thức hàng đầu khác nữa đã viết thư rất khẩn thiết. Họ kêu gọi Warburg rời quân ngũ. Họ bảo là bộ óc của Warburg quá quý giá đối với khoa học, không thể để bị lãng phí hay là tệ hơn, bị hủy hoại trong chiến tranh được. Trời ơi! Và điều đáng kinh ngạc là Warburg nghe theo thật. Ông ấy rời mặt trận. Quyết định này có lẽ là đã thay đổi cả dòng chảy của y học thế kỷ 20 đấy. Thật khó tin. Một nhà khoa học tầm cỡ như vậy lại từng là sĩ quan kỵ binh xông pha trận mạc. Nhưng mà cái điều làm em tò mò hơn nữa là giai đoạn sau đó cơ. Khi mà Đức Cúc Xã lên nắm quyền ấy, chính sách bài Do Thái thì cực kỳ khắc nghiệt. Vậy làm sao mà Warburg, một người mà có gốc Do Thái, lại có thể ở lại Berlin, tiếp tục nghiên cứu rồi sống sót qua cả chế độ Nazi lẫn Thế chiến thứ hai à? Đây đúng là một cái chương khá là bí ẩn trong cuộc đời ông. Có nhiều lời đồn lắm, rồi giả thuyết này kia. Một trong số đó thì cho rằng Hitler cực kỳ sợ ung thư, vì mẹ ông ta mất vì căn bệnh này. Và người ta đồn là Hitler tiên dạng Warburg với những nghiên cứu tiên phong của mình có thể là chìa khóa để tìm ra cách chữa trị. Nên là ông ta đã ngầm bảo vệ Warburg. Một kiểu miễn trừ không chính thức à? Vì tiềm năng khoa học. Có thể nói là như vậy, dù chúng ta không có bằng chứng nào xác thực cả. Nhưng sự thật là Warburg đã ở lại Viện Sinh học Tế bào Kaiser Wilhelm ở Berlin-Dahlem suốt thời gian đó. Ông tiếp tục công việc của mình một cách phi thường, giữa bom đạn, giữa hỗn loạn chính trị. Ông sống rất thọ, tới 87 tuổi, mất năm 1970. Và để lại một di sản khoa học khổng lồ. Trong đó, cái nổi bật nhất, và cũng gây tranh cãi nhiều nhất, chính là hiệu ứng Warburg. Vậy mình quy ngay thời điểm ông ấy khám phá ra hiệu ứng đó đi ạ. Berlin mùa đông năm 1923. Warburg lúc đó 40 tuổi. Ông ấy đã thấy gì qua kính hiển vi? Ông ấy quan sát các lát mô ung thư. Rồi ông so sánh chúng với mô khỏe mạnh, ví dụ như mô gan. Và kết quả thì khiến ông sửng sốt. Mô ung thư nó ngấu nghiến đường glucose với tốc độ cao hơn rất nhiều. Một số thí nghiệm còn cho thấy cao gấp 70 lần so với mô gan bình thường. Đồng thời, chúng cũng thải ra một lượng lớn axit lactic cũng cao tương đương thế. Tiêu thụ đường nhiều rồi lại tạo ra axit lactic. Điều đó có nghĩa là gì vào thời điểm đấy ạ? Axit lactic thì thường là sản phẩm của quá trình lên men. Nó là một cách tạo năng lượng mà tế bào dùng khi thiếu oxy, giống như cơ bắp mình bị mỏi sau khi vận động mạnh ấy mà. Vâng. Thì nhà khoa học vĩ đại Louis Pasteur trước đó đã chỉ ra rằng, về cơ bản, tế bào chỉ chuyển sang lên men khi chúng bị ngạt thở, tức là không đủ oxy cho quá trình hô hấp hiệu khí hiệu quả hơn ở trong ti thể. Nhưng mà điều khiến Warburg thực sự kinh ngạc là gì ạ? Cái điểm mấu chốt ấy. Đó là các tế bào ung thư này, chúng tạo ra axit lactic ngay cả khi chúng được cung cấp đầy đủ oxy. Ngay cả khi có đủ oxy. Đúng vậy, chúng dường như đang chọn cái con đường lên men kém hiệu quả hơn, ngay cả khi chúng hoàn toàn có thể thở bòng oxy để tạo ra nhiều năng lượng hơn. Đây đúng là một nghịch lý, nó đi ngược lại hoàn toàn hiểu biết khoa học thời bấy giờ. Warburg gọi hiện tượng này là lên men hiếu khí. Lên men hiếu khí, tức là lên men dù có oxy. Vậy là tế bào ung thư hành xử rất kỳ lạ về năng lượng. Chúng thích lên men đường, tạo axit lactic, bất chấp có oxy hay không.
Điều này dẫn Warburg đến giả thuyết nào về nguồn gốc ung thư ạ? Từ cái quan sát sắc bén này, Warburg đã xây dựng một giả thuyết phải nói là vô cùng táo bạo. Nó đi ngược lại hoàn toàn xu hướng nghiên cứu ung thư thời đó, và cả sau này nữa. Ông cho rằng nguyên nhân gốc rễ của ung thư không nằm ở đột biến gen, mà là do sự tổn thương không thể phục hồi của quá trình hô hấp tế bào. Tổn thương hô hấp tế bào. Ông ấy lập luận cụ thể ra sao ạ? Ý tưởng cốt lõi là gì? Warburg tin rằng thế này, khi ti thể, những cái nhà máy điện của tế bào đó bị tổn thương, ví dụ do thiếu oxy kéo dài, hoặc là tiếp xúc với chất độc hại, thì chúng sẽ mất đi khả năng dùng oxy để tạo năng lượng hiệu quả. Để sống sót, tế bào buộc phải quay về cái phương thức tạo năng lượng cổ xưa hơn, kéo hiệu quả hơn, là lên men đường. Chính sự thay đổi trong chuyển hóa năng lượng này, theo ông, mới là nguồn gốc của ung thư, dẫn đến sự phân chia không kiểm soát. Nói cách khác, ông ấy cho rằng ung thư là bệnh về chuyển hóa năng lượng, về hơi thở của tế bào bị hỏng, chứ không phải bệnh về gen bị lỗi. Wow, một tuyên bố gây sốc thực sự. Và ông đã nhận giải Nobel cho công trình của mình, đúng không ạ? Vâng, ông nhận giải Nobel sinh lý học hoặc y học năm 1931, nhưng có một điểm quan trọng cần làm rõ. Giải thưởng này được trao cho công trình khám phá bản chất và cơ chế hoạt động của các enzyme hô hấp tế bào, tức là cách tế bào dùng oxy để tạo năng lượng. Nó không trực tiếp công nhận cái giả thuyết của ông về nguyên nhân ung thư đâu, mặc dù nó liên quan chặt chẽ đến lĩnh vực nghiên cứu của ông. Ra thế. Em hiểu rồi. Nhưng chắc chắn là giải Nobel cũng củng cố thêm niềm tin và định hướng cho ông ấy. Chắc chắn rồi. Warburg càng tin tưởng mãnh liệt vào cái sứ mệnh của mình, phòng ngừa ung thư. Ông tin rằng phần lớn các ca ung thư có thể tránh được nếu chúng ta bảo vệ được quá trình hô hấp của tế bào. Ông sống một cuộc đời cực kỳ kỷ luật, gần như là ám ảnh với việc giữ cho cơ thể mình tinh khiết. Kỷ luật đến mức nào ạ? Có ví dụ nào không? Ông ấy tự trồng rau trong vườn nhà để đảm bảo không có hóa chất, chỉ uống nước lấy từ giếng riêng, tự làm bánh mì từ ngũ cốc nguyên cám, tránh xa đường tinh luyện và các thực phẩm chế biến sẵn. Nói chung là ông làm mọi thứ có thể để tránh những gì ông tin là độc tố có thể làm hỏng ti thể. Ông còn tin rằng có đến 80% ung thư là do lối sống và có thể phòng ngừa được cơ. Ông thực sự sống theo đúng triết lý của mình. Và ông giữ vững niềm tin đó đến cuối đời luôn ạ. Hoàn toàn. Ngay cả trong bài phát biểu tại hội nghị các nhà khoa học đoạt giải Nobel ở Lindau năm 1966, lúc đó ông đã 83 tuổi rồi, ông vẫn kiên định lặp lại thông điệp cốt lõi của mình. Nguyên nhân chính của ung thư là do thiếu oxy trong tế bào. Cách phòng ngừa tốt nhất là giữ cho tế bào đủ oxy, ăn thực phẩm tự nhiên, tránh xa hóa chất độc hại. Một cuộc đời đầy đam mê và nhất quán. Vậy thì, sau hơn nửa thế kỷ kể từ khi ông qua đời, khoa học hiện đại nhìn nhận hiệu ứng Warburg và giả thuyết của ông như thế nào ạ? Ông đã đúng ở đâu và sai ở đâu? Đây chính là cái điểm thú vị và cũng khá phức tạp. Khoa học ngày nay cho thấy Warburg vừa đúng một cách sâu sắc, lại vừa sai ở những điểm cơ bản. Ok, vậy mình cùng làm rõ nhé. Điểm nào ông ấy đúng ạ? Thứ nhất này, hiệu ứng Warburg, tức là việc tế bào ung thư tiêu thụ đường và tạo axit lactic mạnh mẽ ngay cả khi có oxy là hoàn toàn có thật. Cái này được xác nhận rộng rãi. Nó là một đặc điểm chuyển hóa gần như phổ quát của hầu hết các loại ung thư. Vâng. Thứ hai, và đây là điểm cực kỳ quan trọng, khám phá này lại là nền tảng cho một trong những công cụ chẩn đoán ung thư mạnh nhất hiện nay, chụp PET, Positron Emission Tomography đấy. Chụp PET ạ? Nó hoạt động dựa trên hiệu ứng Warburg sao? Chính xác, kỹ thuật này dùng một dạng đường phóng xạ. Vì tế bào ung thư nó háo ăn đường hơn tế bào thường nhiều lắm, nên chúng sẽ hấp thụ nhiều đường phóng xạ hơn. Máy quét PET sẽ phát hiện các vùng tích tụ nhiều phóng xạ này, giúp bác sĩ xác định vị trí khối u. Wow. Warburg có thể đã sai về lý do tại sao tế bào ung thư làm thế, thì việc ông quan sát chính xác hiện tượng này lại dẫn đến một công cụ cứu sống hàng triệu người. Nó cho thấy khoa học đôi khi tiến bộ theo những con đường mình không ngờ tới được. Đúng là một di sản ngoài dự kiến nhưng vô cùng giá trị. Còn điểm đúng nào khác không ạ? Warburg cũng hoàn toàn đúng về tầm quan trọng cơ bản của oxy đối với sức khỏe tế bào nói chung. Cái môi trường thiếu oxy, gọi là hypoxia ấy, rõ ràng là gây stress cho tế bào, và nó có liên quan đến nhiều bệnh lý, bao gồm cả việc thúc đẩy sự phát triển và di căn của ung thư nữa. Và cuối cùng, khoảng từ năm 2005 trở lại đây, giới khoa học đã quay lại quan tâm mạnh mẽ đến chuyển hóa năng lượng trong ung thư. Người ta nhận ra rằng hiệu ứng Warburg không chỉ là sản phẩm phụ đâu, mà nó còn đóng vai trò tích cực giúp tế bào ung thư phát triển. Nhiều liệu pháp mới bây giờ đang nhắm vào cái điểm yếu chuyển hóa này. Ra vậy. Vậy đâu là điểm mà khoa học hiện đại cho rằng Warburg đã sai ạ? Sự khác biệt cốt lõi nằm ở đâu? Cái sai lầm cơ bản của Warburg nằm ở chỗ ông tin rằng ti thể trong tế bào ung thư bị hư hỏng vĩnh viễn, không sửa được. Và đó là nguyên nhân khởi phát ung thư. Nhưng nghiên cứu hiện đại với công nghệ tiên tiến hơn nhiều thì cho thấy điều này thường không đúng.
Trong hầu hết các tế bào ung thư, ti thể không những không bị hỏng hoàn toàn mà còn hoạt động khá tích cực, thậm chí nó còn cần thiết cho sự sống của khối u nữa. Nếu ti thể vẫn hoạt động, tại sao tế bào ung thư lại vẫn ưu tiên con đường lên men có vẻ kém hiệu quả hơn vậy ạ? Câu trả lời nằm ở gen. Ngày nay thì chúng ta biết rằng nguyên nhân gốc rễ của ung thư là do sự tích tụ các đột biến gen và những thay đổi trong biểu hiện gen, gọi là epigenetics ấy. Vâng, đột biến gen. Chính những thay đổi di truyền này làm rối loạn các tín hiệu kiểm soát tăng trưởng và phân chia tế bào. Và quan trọng là những đột biến trong gen gây ung thư, oncogenes, và gen ức chế khối u, tumor suppressor genes, nó cũng lập trình lại quá trình chuyển hóa của tế bào. Chúng khiến tế bào tăng cường hấp thu glucose và chuyển hóa nó thành lactate, tức là hiệu ứng Warburg, ngay cả khi ti thể vẫn có thể hoạt động bình thường. À, em hiểu rồi. Vậy là hiệu ứng Warburg không phải là nguyên nhân gây ra ung thư như Warburg nghĩ, mà thực chất nó là một hệ quả, một đặc điểm được tạo ra bởi chính những đột biến gen gây ung thư đó. Chính xác. Tế bào ung thư không chỉ lên men đâu. Chúng làm cả hai việc, vừa tăng cường lên men, hiệu ứng Warburg, để tạo ra các khối xây dựng cần thiết cho việc nhân lên nhanh chóng, vừa duy trì hô hấp ti thể để tạo năng lượng và các phân tử khác nữa. Cái sự lập trình lại này mang lại lợi thế cho sự phát triển và sống sót của chúng. Warburg đã quan sát rất tinh tường một hiện tượng quan trọng, nhưng ông đã nhầm lẫn giữa hệ quả và nguyên nhân. Điều này làm rõ bức tranh rất nhiều ạ. Ông ấy đã sai về cơ chế khởi phát nhưng lại đúng với một đặc điểm nổi bật và cả tầm quan trọng của môi trường tế bào nữa. Vậy bài học cốt lõi mà chúng ta có thể rút ra từ câu chuyện của Warburg là gì? Bài học quan trọng nhất có lẽ là sự khẳng định vai trò thiết yếu của môi trường vi mô đối với sức khỏe tế bào. Dù nguyên nhân gốc rễ của ung thư là di truyền, nhưng cái môi trường mà tế bào tồn tại với đủ oxy này, dinh dưỡng cân bằng, ít độc tố, rõ ràng là ảnh hưởng đến chức năng và số phận của nó. Warburg đã rất đúng khi nhấn mạnh rằng việc duy trì một môi trường tế bào khỏe mạnh là nền tảng cho sức khỏe tổng thể. Và thật thú vị làm sao, cái sự nhấn mạnh vào tầm quan trọng của những yếu tố cơ bản như là oxy và sự trong sạch của môi trường tế bào ấy, nó lại có những tiếng vọng bất ngờ từ những truyền thống trí tuệ rất xa xưa. Đúng vậy. Câu chuyện về năng lượng tế bào này không chỉ dừng lại trong phòng thí nghiệm ở Berlin đâu. Nó đưa chúng ta đến một sự đối chiếu khá là hấp dẫn. Thử rời xa kính hiển vi và các phương trình hóa học một chút nhé, để hướng đến dãy Himalaya hùng vĩ, nơi mà các bậc thầy và tu sĩ ẩn tu đã khám phá cơ thể và sự sống bằng những phương pháp hoàn toàn khác. Họ đã khám phá điều gì liên quan đến năng lượng sự sống ạ? Bằng cách nào? Hàng nghìn năm qua, các truyền thống tâm linh và y học cổ xưa ở vùng Himalaya, Nepal, Tây Tạng rồi cả Ấn Độ, Trung Hoa nữa, đã nói về một dạng năng lượng vi tế. Nó vô hình nhưng lại thiết yếu. Họ gọi bằng nhiều tên khác nhau như là prana này, khí này, hay lung theo tiếng Tạng. Chúng ta có thể tạm gọi chung là sinh khí. Họ tin rằng cái luồng năng lượng này nó hiện diện khắp vũ trụ, trong không khí chúng ta hít thở, và nó nuôi dưỡng mọi tế bào sống. Sinh khí. Và làm thế nào để hấp thụ hay là tăng cường sinh khí này theo quan điểm của họ à? Họ tin rằng cách quan trọng nhất để kết nối và hấp thụ sinh khí chính là thông qua hơi thở. Nhưng không phải là hơi thở nông, vô thức hàng ngày đâu nhá, mà là hơi thở sâu, chậm và có ý thức. Các kỹ thuật thở như là pranayama trong yoga hay các phương pháp khí công ấy. À vâng, em có nghe nói. Được xem là công cụ mạnh mẽ để thu nạp, điều hòa và làm tăng cường dòng chảy sinh khí trong cơ thể. Từ đó duy trì sức khỏe, sự cân bằng và sức sống. Khi sinh khí dồi dào và lưu thông tốt thì cơ thể khỏe mạnh. Khi nó suy yếu hoặc tắc nghẽn thì bệnh tật dễ phát sinh. Đại loại là vậy. Thật là một sự tương đồng đáng suy ngẫm quá. Một bên là Otto Warburg, nhà khoa học Nobel, nhấn mạnh tầm quan trọng của oxy, một phân tử vật chất cụ thể, cho cái ngọn lửa trong ti thể. Một bên là các bậc thầy cổ xưa, không cần phòng thí nghiệm, lại nói về sinh khí, một năng lượng vô hình được nạp vào cơ thể chủ yếu qua hơi thở sâu. Liệu có phải họ đang mô tả hai mặt của cùng một đồng xu không? Hay là đáng đề cập đến những khía cạnh khác nhau của cùng một sự thật về năng lượng duy trì sự sống? Oxy có phải chỉ là một phần, là cái biểu hiện vật chất dễ đo lường nhất của cái mà người xưa gọi là sinh khí không? Hay sinh khí còn bao hàm những yếu tố năng lượng tinh tế hơn mà khoa học hiện đại của chúng ta chưa nắm bắt hết được? Đó thực sự là những câu hỏi mở, rất cuốn hút. Như vậy, trong buổi thảo luận hôm nay, chúng ta đã cùng xem xét lại cuộc đời đầy biến động và cống hiến của Otto Warburg. Chúng ta đã tìm hiểu về hiệu ứng Warburg, khám phá quan trọng của ông về cách tế bào ung thư chuyển hóa năng lượng. Chúng ta cũng đã thấy khoa học hiện đại đã làm rõ hơn bức tranh như thế nào, khẳng định đột biến gen là nguyên nhân gốc rễ, nhưng đồng thời công nhận giá trị to lớn từ quan sát của Warburg và bài học về tầm quan trọng của môi trường tế bào, đặc biệt là oxy. Vâng,
Và rồi chúng ta đã chạm đến cái điểm giao thoa thú vị giữa khám phá khoa học phương Tây và trí tuệ cổ xưa phương Đông. Warburg thì tập trung vào oxy cho các nhà máy ti thể. Các bậc thầy Himalaya thì tập trung vào sinh khí, nạp qua hơi thở. Cả hai dường như đều chỉ về tầm quan trọng của việc nạp năng lượng từ môi trường bên ngoài vào bên trong để duy trì sự sống khỏe mạnh. Điều này dẫn đến một câu hỏi cuối cùng mà chúng tôi muốn để lại cho mọi người cùng suy ngẫm. Nếu khoa học hiện đại đang ngày càng hiểu rõ hơn về vai trò của oxy và chuyển hóa năng lượng ở cấp độ tế bào, và các truyền thống cổ xưa đã thực hành hàng nghìn năm các phương pháp tập trung vào hơi thở để nuôi dưỡng sinh khí, thì liệu có một mối liên kết sâu sắc thực tiễn nào đó giữa hai lĩnh vực này đang chờ được khám phá và ứng dụng nhiều hơn không? Liệu việc làm chủ hơi thở có thể là một cách để chúng ta tác động trực tiếp đến cái ngọn lửa sự sống mà Warburg đã dày công nghiên cứu? Một câu hỏi mở ra rất nhiều hướng suy nghĩ và khám phá đấy ạ. Buổi thảo luận chuyên sâu của chúng ta xin dừng lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.